hỏi của hổng ra tôi không học được, còn nhiều nữa tôi để dành ra làm tài liệu. Đến bữa rồi tôi sẽ viết mà tất cả những câu hỏi chất vấn này tôi làm thành quyển sách, rồi bổn phận tăng ni đều phải trả lời được hết. Đấy. Nếu mà từ đây cho tới tháng 7 mà tôi chưa chết, cái đó tôi nói thiệt đấy, bởi vì một tuổi với tôi là không là chết là 2 người mới đây trong vòng tháng, còn một người thì chết trong kỳ năm ngoái là cũng là bạn học với tôi xưa đó, 1 tuổi. Đó là nó 1 tuổi, chứ còn nhỏ hơn cũng học trò tôi cũng có chết rồi nữa. Học trò học mới 40-50 tuổi người ta cũng chết các bạn. Thành ra là của tôi là quá dư chết, dễ dàng. Nhưng mà nếu mà từ đây tới tháng 7, tôi có ý nguyện là nếu lần sau này các vị mà không chê, mời nữa tháng 7 tôi nhập tới. Và hiện giờ tôi đã hứa là 5 điểm, mà cái thích lắm là mấy tuổi vậy nè ha, mà một hơi 5 điểm thì phải nói là cũng hơi khó làm đó. Liên tục 5 điểm ha, nhưng mà tình nguyện làm. Mà cái điều mong mỏi là yêu cầu chắc chắn, mà nếu không chắc chắn là buồn á, chứng tỏ rằng là những cái điều mà tôi tặng cho các vị không có nghe. Mà không có nghe rồi tôi đi tới gì mà tôi nói cái mà tôi nói trong cái đĩa của hổm đó là 40 bài 40 lần vậy nè. Mà nếu các vị không có nghe không để gì hết thì cái lần mà tôi đến vậy thì nó cũng giống vậy thôi. Cái kết quả là chẳng có được gì hết hay sao? Cho nên tôi muốn có chắc chắn. Tôi nói tiếp, nếu ở đây mà có sử dụng đại bi đó thì bỏ đi, tội tôi chịu cho, chịu hết, đừng có tụng đại bi nữa. Trong đó là hơn 300 vị thần đó. Chữ án là một vị thần làm vậy nè, mà đối với đạo Phật mình làm vậy để quýnh án. Hơn 300 vị thần. Đạo Phật thì thần thánh không có giúp được mình gì đâu. Tôi nói cái đó là mất bổn đạo dữ lắm nữa. Lại lục không có được gì hết, cầu nguyện gia sinh không được gì hết, phải sửa thôi. Mà sửa đó là phải tu thiền. Tôi đã tiếp qua nãy là ở Myanmar giờ ta dạy tu thiền, ở Tích Lan người ta cũng dạy tu thiền. Ở Tích Lan cũng có cái thiền đường mà cái ông người gọi là viết cái quyển sách của một vị đó. Vị đó năm nay là đã từ trần, năm nay nó cũng mấy năm rồi. Viết quyển sách rất là thiền. Đọc quyển sách là biết người ta có tu thiền, và biết đạo Phật chỗ đó là còn thịnh hành, còn có người tu. Chứ không phải sách là mình đọc rồi ta gọi đệ sĩ trời trời Phật trời trời vậy rồi mình đọc rồi mình gọi là của đạo Phật, không phải đâu. Ta dùng chữ trời trời Phật vậy chứ mà ở trong đó người ta dạy tà kiến ngoại đạo trong đó. Tà kiến nhiều lắm. Bây giờ xin mời các vị cho biết đi. Chẳng lẽ không có ý kiến sao? Ở đây có tu thiền không? Đâu, xin bài cho tôi chút xíu vào tu thiền. Ai dạy thiền và dạy sao rồi nhân đó tôi mới nói. Rồi trong đại chúng đó bên cư sĩ này là có ai tu bệnh không? Đây bây giờ phải đặt vấn đề tu đi. Bây giờ đại chúng là cái pháp môn của mình đây, hiện giờ là đại chúng bên cư sĩ nè, bên thế giới nè, đang tu thiền hay là tu tịnh?
Mà tu thiền là ai dạy thiền, tu tịnh là ai dạy tịnh, rồi đem ra trao đổi chắc chắn, rồi tôi mới nói cái thiền cái tịnh của tôi, rồi nó mới có lợi chứ. Rồi xin mời chị tu thiền nói rằng cái sở học của mình, sở hành của mình về thiền định. Chứ Phật giáo Việt Nam mình bây giờ người ta cạnh tranh nhau, ta quảng bá nhau tu thiền. Mà tu thiền mà chỉ có bắt ngồi từ 2 tiết trở lên mới gọi là tu thiền, nó không phải vậy đâu. Tu thiền là như có lần tôi nói rồi đó, thiền không phải là sử dụng cái bàn tọa, không phải cái đít, mà thiền là bằng cái đầu. Thiền cái đầu mới quan trọng, chứ thiền cái đít để ngồi cho vững thì không quan trọng gì đâu. Bởi vì ở đây là ai tu thiền thì ở đây coi như là ở trong nhà cả đi, mình trao đổi đi, chứ không phải là đánh đổ để mà giành quyền lợi địa vị chức tước gì. Ở đây có ai không chức tước gì đâu mà giành quyền lợi thì cũng chẳng có gì đâu phải giành. Bây giờ trao đổi trên đường tu học hành đạo, thẳng thắn đi, xin mời. Đâu, vị nào nãy nói tu thiền đó, mời lên cái máy đi, mời lên nói trình bày đi, mời lên. Đó, được rồi. Chính là hòa thượng, chúng con tu thiền mà chúng con theo dõi hơi thở ra vào. Nếu mà chúng con theo dõi hơi thở dài thì chúng con biết rõ đó là hơi thở dài, còn hơi thở vô ngắn thì chúng con biết rõ hơi thở vô ngắn. Dạ mô Phật con, bản thân con thì con theo dõi hơi thở, mô Phật chính là hòa thượng. Cái đó ai dạy? Dạ, đi trưởng con nói dạy là niệm Phật đó, đi trưởng đó, rồi con theo cái bài của đi trưởng niệm Phật đó, rồi con theo dõi hơi thở, mô Phật để giúp đi trưởng mình lên của con dạy là niệm Phật đó, chính là hòa thượng. Niệm Phật là niệm Phật nào? Hồi đó thì tôi dạy niệm cái hiệu Phật đó là niệm Phật nào? Dạ, cái bài niệm Phật như thế này nè. Trước khi ngồi niệm Phật, dứt bỏ sự trần lao, quán tưởng thân mát mẻ, hào ra đồng ngũ bao, thành trên sống mũi, lắng nghe hơi ra vào. Dường như mèo tình chuột chẳng phát trẻ qua đầu, ra vào mỗi hơi thở, thành niệm Phật một câu. Hơi thở vừa chừng mờ, không dặn cũng không mau, hơi thở cùng tâm niệm, hai điều đều nương nhau. Tâm niệm luôn tưởng Phật, đừng để vọng theo vào, đến chừng tâm được định, chẳng còn vuốt vọng sao. Hơi thở cùng đâu Phật, hãy đều quên như nhau, thân tâm đầm vắng lặng, cùng hư không đắc nào, năng làm như thế ấy. Trong lòng thật quen nào, cho văn thanh bình thẳng, tuệ trí niệm bài mau, vô Phật hết là. Xin cho tôi hỏi là trong đó cái chữ niệm Phật nhưng mà không có nói niệm cái danh hiệu của Đức Phật nào. Vô Phật nói đó vậy sao gọi là niệm Phật được? Rồi còn trong đó hình như là có đề cập tới Hoa Sen, có nghĩa là dường như là ý muốn nói rằng niệm Phật A Di Đà để đủ phẩm liên quan chi phụ mẫu, mà trong đó không có nói rõ hiệu Phật. Như vậy thì có bằng lòng về cảnh giới Cực Lạc ở Tây Phương, ở phía Tây, phía Bắc Đại Lặng hay không? Chính là hòa thượng, bản thân con thì con nghĩ rằng ngồi thiền không phải là con lên chính điện, nhưng mà con đi đứng nằm ngồi trong mọi việc con biết rõ. Cái công việc của mình đi, mình đứng hoặc là con học pháp, con cũng biết rõ, con đang ngồi nghe pháp và con theo dõi hơi thở của mình. Mô Phật của bản thân con thì thành như vậy. Nhiêu đó hả? Cảm ơn. Rồi, còn gì nào nữa hết? Mời một vị nữa cũng được.
Xin mời nói để thì giờ mất ổn. Bây giờ tôi nói thiệt tình mà nói ở trong tiếng của tôi mà tôi thuộc bây giờ nó mà nó nhiều khớp, nhưng mà giờ biết nói gì đây. Thế bây giờ là tôi xin giới thiệu là chúng ta là tất cả chúng ta đều là đệ tử Phật hết, là chúng ta nên học cái pháp môn thiền định, gọi là mình pháp môn tu, mình gọi mình tu thiền đi nhé. Tu về thiền tông á, tôi xin thưa nghiêm túc là tôi rất khuyến khích tất cả những người đệ tử Phật của chúng ta, những người đệ tử Phật chúng ta là nên tu thiền. Chút nữa đọc dùm nên tu thiền. Mà thiền là gì? Mình định nghĩa chữ thiền. Thiền tôn là cái tông này, cái tông